Xin chào các bạn. Mình cũng vừa mới kiếm được một em quạt Nhật bãi các bạn ạ, của hãng National. Thì hôm nay mình sẽ chế cho cái em này một cái cục đổi nguồn chuyển từ 220V xuống 100V, bởi vì quạt Nhật nó chạy 100V thôi. Tiện thể thì mình cũng sẽ cho các bạn xem bên trong chiếc quạt Nhật bãi cũ này nó có những cái gì, và vì sao những chiếc quạt Nhật nội địa cũ nó khá cũ rồi nhưng vẫn được nhiều người săn lùng tìm mua, mặc dù giá nó khá đắt. Đơn cử như em này giá cũng khoảng 2 triệu, gấp khoảng 4 lần chiếc quạt mới thông thường. Đây là cái loại rẻ thôi, còn những cái loại vài chục triệu đến vài trăm triệu nó cũng có các bạn nhé. Ok, chúng ta hãy cùng bắt đầu video. Đây, con này là con National này, cánh màu xanh lá rất đẹp luôn các bạn, cánh màu xanh lá này, đường kính 30cm này. Mã con này nó là S30N1M các bạn nhé, S30N1M. Con này thì tuổi đời nó cũng phải trên dưới 20 năm rồi các bạn ạ. Con này cũng được giữ gìn cũng khá cẩn thận đấy. Và thứ hai nữa là cũng đã được lau chùi đánh bóng cũng sạch sẽ rồi. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Tuổi đời mấy chục năm rồi mà vẫn còn zin, chất lượng quạt nó vẫn zin. Các cái chi tiết nhựa này còn rất chi là cứng cáp, không bị lão hóa các bạn nhé. Nó chỉ ngả màu theo thời gian này, các bạn nhìn thấy cái màu nó cứ ngả vàng vàng nhé, là cái màu ngả theo thời gian nhé. Đây là cái quạt này gọi là trung bình thôi, chứ còn không phải là cái quạt mà nó quá đắt tiền. Những quạt đắt tiền ấy thì nó nhiều chức năng, và thứ hai nữa là nó có thể là làm toàn bộ bằng gang sắt thép các bạn nhé. Cái lồng này thì nó làm bằng thép các bạn ạ, sau đó là nó mạ chrome, nhưng mà theo thời gian thì cái lớp mạ nó cũng đang bị bong ra rồi, nó có để ra cái lớp gỉ rồi. Vỏ và thân đế thì bằng nhựa. Đây các bạn nhìn thấy đây, đây là các cái nút bấm này. Đấy, còn rất chi là trơn tru nhá. Rất chi là trơn tru. Còn đây là cái nút hẹn giờ này. Đấy, ôi, vặn nhẹ lắm các bạn, vặn cực kỳ nhẹ luôn. Quạt này quay đi quay lại thì nó dùng túp năng nhé các bạn nhé, túp năng cơ. Có những cái loại quạt xịn ấy thì cái túp năng nó điều chỉnh bằng cái nút bấm ở phía dưới này, hoặc là các cái nút vặn ở phía dưới này. Đây, còn dây của nó đây, dây xịn sò nhá, dây nguyên bản này. Bạn nhìn thấy dây Nhật này, rất chi là mềm nhưng mà cực kỳ chắc chắn luôn. Và với chiếc quạt này của mình thì các bạn có thể là điều chỉnh cái góc quay của nó bằng cách là các bạn cứ cầm cái động cơ này, các bạn xoay đây, xoay này. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Đấy, nó xoay được tới tận một cái góc là khoảng 90 độ sang bên trái hoặc sang bên phải các bạn nha. Đây này, cái trục này nó sẽ xoay này. Thì các bạn để ý này, cái trục này. Đấy. Thì cái trục này nó xoay ở một góc nào đó thì nó sẽ cố định, còn sau đó là cái túp năng nó sẽ quay cái phần còn lại. Nói chung là cái điều chỉnh góc lấy gió khá đơn giản luôn, khá tiện ích luôn đấy. Đây là cái dạng quạt lửng nên là các bạn có thể là nâng cái độ cao lên ở một cái mức độ vừa phải. Ở đây nó có một cái chốt này, các bạn nhấn này thì nó sẽ bật lên này. Đấy, đấy các bạn nhìn thấy không? Nó nhấn này nó sẽ tự bật lên này. Đấy. Đó, thì đến đây là cái mức cao nhất rồi. Vì quạt lửng thì nó không thể cao như quạt cây được. Còn các bạn muốn nhấn xuống thì các bạn chỉ cần nhấn cái động cơ này xuống này. Đấy, các bạn cứ ấn cái động cơ này xuống là nó nhấn xuống thôi, và nhả ra là nó tự kẹp chặt. Các cái quạt nội địa Nhật ấy nó cũ rồi nhưng mà vẫn còn được nhiều người săn lùng và tìm mua, mặc dù giá đắt, là bởi vì cái chất lượng của nó cực kỳ tuyệt vời các bạn nhé. Đây các bạn nhìn thấy này, các cái chi tiết nhựa này, cánh này nó làm cực kỳ xịn sò luôn. Đây, cái vặn cánh này vẫn là hàng gốc, hàng nguyên bản của Nhật các bạn nhé. Đây, cánh màu xanh khá đẹp luôn. Cánh này thì nó cũng không hẳn là mềm lắm, nó cũng có cái độ cứng nhất định của nó, nhưng mà nó không phải là cái cánh cứng mình bóp thì nó vẫn mềm nữa. Cái độ bền của hàng Nhật thì các bạn cũng biết rồi, từ xưa đến nay thì ai cũng đánh giá cao về cái hàng Nhật, nó cực kỳ bền luôn. Đây, nguyên bản này, nguyên zin này, nó chỉ bạc màu theo thời gian thôi. Cái khung lồng của nó này, các bạn thấy là nó cực kỳ chắc chắn luôn. Thế tại sao mà nó bền như vậy mà người Nhật đã vứt đi? Bởi vì cái thói quen của người Nhật ấy, đó là người ta cứ dùng các cái sản phẩm đến một cái thời hạn nào đó thì lập tức là người ta sẽ bỏ đi, chứ người ta sẽ không dùng tiếp, mặc dù nó vẫn còn mới, nó vẫn còn chạy ngon các bạn nhé. Đấy là cái thói quen của người Nhật. Nên là tại sao cái hàng cũ của Nhật về các nước khác mà nó chạy vẫn còn ngon lành cành đào là vì vậy. Bởi vì sao? Bởi vì nó đã có hỏng đâu, nó vẫn đang chạy tốt mà, nhưng mà theo cái lịch trình người ta cứ thay thôi.
thì đấy là một trong các cái lý do mà chúng ta nên dùng các cái đồ bãi của Nhật. Bởi vì sao? Bởi vì nó đang chạy tốt mà, tất cả các sản phẩm nó đều đang chạy tốt hết. Còn những sản phẩm nào nó không chạy tốt thì mình loại ra rồi, chứ còn nếu một sản phẩm nó đã nguyên bản mà nó không có hỏng hóc gì thì nó chạy rất chi là tốt luôn. Và thứ hai nữa là cái hàng của Nhật ấy, thì các bạn thấy là từ trước giờ nó nổi tiếng là bền rồi, cực kỳ bền luôn. Các bạn mua thì dùng thoải con gà mái. So với hàng Trung Quốc thì hàng Nhật thì nó cực kỳ bền, siêu bền luôn. Đây, mình sẽ cho các bạn nhìn thấy cái motor bên trong của nó này. Đây là cái motor mà sản xuất cũng cách đây vài chục năm rồi. Thì các bạn nhìn thấy này, hai cái nửa nó ép lại với nhau và ở giữa là chính là cái cuộn stator. Thì các bạn nhìn thấy ở đây nó không bắt bằng vít mà nó dập bằng đinh tán luôn rồi. Các bạn nhìn thấy chưa? Đinh tán luôn này. Thì dập bằng cái này thì các bạn có tháo ra thì dập lại cũng hơi khó, hoặc là các bạn phải kiếm một cái vít mà các bạn bắt vào. Đấy, các bạn nhìn thấy ở đây nó là còn nguyên zin nhá, nguyên zin đinh tán này, mấy chục năm rồi. Đây, cuộn dây các bạn nhìn thấy, để ý cuộn dây này, cuộn dây bên trong này. Cuộn dây bên trong thì như mắt của mình nhìn thấy thì ở đây nó có hai màu dây các bạn, một cái màu vàng vàng và một cái màu xanh xanh, hai màu dây. Đây, cọc đấu này. Nói chung là cái động cơ của Nhật thì nó làm rất chi là trau chuốt luôn. Ở đây nó sẽ có một cái con cảm biến nhiệt này, cảm biến nhiệt hay là cái cầu trì nhiệt gì đấy, nó sẽ cảm biến về cái nhiệt độ của động cơ để nó ngắt khi mà nó quá nhiệt. Các ốc này là còn nguyên zin nhé, mình vặn cực kỳ chặt tay luôn ấy. Vặn mà không cẩn thận là toét hết ốc ấy. Đây các bạn nhìn thấy cái tụ của nó này, tới tận 4,5 mm các bạn nhé, 4,5 mm, 200V. Cái quạt Nhật này nó dùng điện 100V mà, thì tụ nó chỉ chịu đựng 200V thôi. 4,5 mm tụ to thế nhỉ. Bình thường các cái quạt của Việt Nam hay là các cái quạt thông thường bây giờ nó chỉ dùng cái tụ khoảng 2 mm. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Đây chính là cái đảo gió này. Đấy, cái bánh răng đảo gió này nó khá to và cứng cáp luôn các bạn nhé. Đây, rất chi là cứng cáp. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy ở bên trong của nó nữa. Thì ở quạt Nhật này nó dùng gọi là cái dùng bạc thau các bạn nhé, chứ không phải dùng bạc đạn. Thì hầu hết các cái quạt Nhật đời cổ ngày xưa chủ yếu là dùng bạc thau chứ không phải là dùng bạc đạn, tức là không phải dùng bóng bi như bây giờ. Nhưng mà tại sao cái bạc thau của quạt Nhật này nó bền? Bởi vì sao? Bởi vì nó chế tạo bằng các cái nguyên liệu cực kỳ tốt các bạn ạ. Cái bạc thau của Nhật này nó cực kỳ bền và cái độ thấm dầu của nó cực kỳ tốt. Nếu như bạc thau tốt ấy, thì là nó phải thấm dầu tốt khi mà nhiệt độ nó tăng cao để nó bôi trơn cho trục của động cơ như này. Đó là cái lý do vì sao có những quạt của Nhật này chạy tới 20-30 năm hoặc trên nữa nhưng mà nó vẫn chạy êm du luôn các bạn nhé. Không cần dùng vòng bi nhưng mà vẫn chạy êm du. Đây chính là cái mặt đáy của chiếc quạt Nhật bãi này các bạn nhé. Nói chung thì nó cấu tạo cũng khá đơn giản thôi, nhưng cái độ hoàn thiện cũng như là cái độ bền của nó thì cực kỳ cao luôn. Đây cái số của nó này, các bạn nhìn thấy cái số này, đến bây giờ nó vẫn còn trơn tru nhá, bấm số nào ăn số đấy luôn. Nhiều quạt mới bây giờ là bấm nhiều khi nó bị trần số, nó tiếp xúc không tốt. Còn đây nó là cái hẹn giờ đấy các bạn nhỉ. Hẹn giờ thì theo thời gian cái chỗ cót này nó đang bị gỉ rồi, chút nữa mình phải lấy ra để vệ sinh lại cái chỗ này. Nhưng mà vặn nó cực kỳ êm, trơn tru luôn. Đúng là hàng của Nhật nó khác, nhìn nó xịn sò lắm. Ở đây nó có cái cơ chế gồm có cái lò xo ở bên trong các bạn này, cái lò xo và cái trục để nó sẽ đẩy cái quạt lên khi mà chúng ta kéo quạt cao lên đấy. Cái hẹn giờ thì mình đã bỏ ra vệ sinh rồi tra dầu tra mỡ nó lại rồi, ngon lành cành đào rồi các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ chỉ luôn cho các bạn về cách đấu cái cục hạ áp này các bạn nhé. Thì cái cục hạ áp này nó là cái biến áp tự ngẫu các bạn ạ. Thì nó chỉ có 3 cái đầu dây này, 3 đầu dây này, thì trong đấy là có một cái đầu chung là đầu 0 này, một cái đầu là 220 này và một đầu màu da là 110. Thì cái điện áp 220 sẽ đấu vào hai cái dây số 0 và số 220 các bạn nhé. Đây này, hai dây này. Còn cái dây 110 là lấy trích cái điện áp ra. Thì đây là cái dây vào các bạn nhé, dây vào của một quạt gốc ban đầu. Thì các bạn nhìn thấy này, một đường dây vào nó sẽ vào cái đồng hồ này. Còn một đường, đây một đường này nó sẽ vào cái công tắc 3 số này các bạn nhé. Bây giờ các bạn sẽ trích một đường vào cái công tắc 3 số này ra, trích nó ra. Bạn đấu cái đường đấy vào cái 220 này các bạn nhé. Một đường dây còn lại thì mình vẫn đấu vào cái timer hẹn giờ này. Và mình sẽ trích từ cái timer hẹn giờ này ra vào cái đường số 0 của cái biến áp này. Như vậy là chúng ta đã có hai cái đường vào cái biến áp là cái điện 220 các bạn nhé. Đây,
dây vào đây thì một đường vào thẳng cái đường 220 và một đường vào 0V đấu ở cái chỗ timer này. Rồi còn một cái đường ra 100 này thì là mình sẽ đấu đây các bạn nhìn đây, các bạn ra. Đấy, nó dây ra đây và mình sẽ đấu vào cái công tắc 3 số này các bạn nhé. Đây mình đã kết nối vào, các bạn nhìn thấy là mình đang cắm điện 220 nhé, 228V này. Và khi mà vào đây nó qua cái cục hạ nguồn kia, nó sẽ hạ xuống còn 100V này, 105V này các bạn này. Thì các bạn lưu ý là khi mà các bạn độ chế cái cục nguồn như thế này thì các bạn sẽ cố gắng làm sao mà đính cho nó chặt vào các bạn nhé. Bởi vì các cục nguồn như này nó cũng khá nặng đấy. Đây như mình phải khoét cái nhựa như này, xong bắt đầu mình sẽ dùng cái dây rút 3 cái mình rút chặt này, khá chắc chắn luôn. Đây mình đã lắp vào rồi các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ bật này. Đây các bạn nhìn thấy này, cái hẹn giờ này rất chi là trơn tru luôn. Hẹn giờ thì ok rồi. Bây giờ mình bật số 1 nhé. Số 1 nó là cái số nhỏ nhất này, thì cái số này gió nó phe phẩy thôi. Thì đối với quạt Nhật ấy, nó cùng công suất với cái quạt thông thường, nhưng cái gió của nó không vù vù ào ào như quạt thông thường đâu, gió nó cứ thoang thoảng, nó rất chi là dễ chịu luôn các bạn nhé. Thì cái số 1 các bạn nhìn thấy này, ăn là 38W này. Số 2 ăn là khoảng 46W này. Số 3 là cái số mạnh nhất này, là khoảng 52-53W, 52-53W này. Đây túp năng này, anh nhìn thấy chưa? Túp năng vẫn quay đi quay lại bình thường nhá. Các bạn thấy không? Một chiếc quạt mà 20-30 năm rồi vẫn chạy ngon lành luôn. Không hề bị bó két hoặc là bị kêu lọc cọc cái gì. Chạy êm ru luôn các bạn nhé, nó không hề phát ra cái tiếng kêu lọc cọc đâu. Quạt mới mà để khoảng vài năm ấy là bắt đầu nó có cái độ dơ, nó kêu lọc cọc. Nhưng quạt này các bạn nhìn đấy, nó êm ru luôn. Đây, kéo quạt lên quạt xuống này, các bạn thấy không? Kéo lên kéo xuống vẫn trơn tru lắm. Đấy các bạn thấy chưa? Cái quạt Nhật nó giá trị là bởi vì cái độ bền theo thời gian 20-30 năm rồi mà tất cả các tính năng của nó vẫn chạy trơn tru như quạt mới luôn. Hơn nữa những cái quạt mà nó càng cổ, nó càng có những cái tính năng độc mà bây giờ nó vẫn chạy trơn tru thì giá nó lại càng đắt, càng hiếm và nó trở thành gọi là cái đồ cổ rồi. Mà đồ cổ thì nó không còn sản xuất nữa, nó giá trị là vì vậy. Rồi thì bây giờ các bạn cũng đã biết vì sao có những cái quạt cổ của Nhật nó cũ rồi mà khi mà bán nó vẫn có cái giá trị mà còn đắt hơn quạt mới rất nhiều luôn các bạn nhé. Do đó nếu như các bạn có điều kiện thì các bạn cứ mua những cái đồ cổ này về, vừa dùng cho gia đình chạy êm ru luôn mà lại có cái đồ cổ chơi, về sau bán vẫn có giá trị. Rồi, cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.